Hoạt động trong những không gian tăm tối, đơn vị này nằm dưới trướng của tình báo Ukraine, táo bạo, nhanh nhẹn đối phó với quân Nga. Thậm chí kể từ khi nhóm quân bí mật có mặt tại khối Sai Thịt Bakhmut, tình trạng hỗn loạn giữa các chỉ huy Nga có vẻ ngày càng gia tăng. Đây là đơn vị nào và có nhiệm vụ gì ở chiến địa đẫm máu Bakhmut? Giữa lúc Kiev tiến hành phản công ác liệt, Belarus tuyên bố bắn hạ UAV Ukraine ở khu vực biên giới. Trong khi đó, Nga triển khai siêu pháo cơn lốc lửa Tornado-G, tuyên bố đè bẹp quân đội Ukraine. Ở diễn biến khác, chiến đấu cơ Anh xuất kích chặn máy bay Nga gần không phận NATO. Mỹ điều thêm chiến đấu cơ đến Trung Đông sau những hành động khiêu khích của Nga. Tổng thống Hàn Quốc cam kết đáp trả mạnh mẽ hành động khiêu khích của Triều Tiên. Các cuộc biểu tình rầm rộ ở miền Bắc Kosovo phản đối vụ bắt giữ liên quan đến cuộc đụng độ tháng 5. Người đứng đầu Liên Hợp Quốc thấy kinh hoàng trước vụ thuyền di cư gặp nạn khiến ít nhất 79 người thiệt mạng. Phụ nữ trên khắp Thụy Sĩ xuống đường la hét để phản đối bất bình đẳng giới. Cùng các diễn biến về thế giới trong ngày qua, tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang quay trở lại chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, Belarus, đồng minh thân thiết của Nga, đã cho phép Moscow sử dụng lãnh thổ làm bệ phóng cho chiến dịch quân sự ở Ukraine vào năm ngoái, đồng thời cũng để Nga huấn luyện binh lính tại các căn cứ của Minsk. Từ lâu, Kiev đã lo ngại về khả năng nước láng giềng này có thể tiếp sức Nga trực tiếp tham chiến ở Ukraine. Mới đây, Belarus ngày 15 tháng 6 đã thông báo là đã bắn hạ một máy bay không người lái của UAV ở khu vực biên giới vào cuối tháng trước. Vụ việc hiếm hoi xảy ra ở vùng Gomel, theo lực lượng biên phòng Belarus. Tuy nhiên, cơ quan này không giải thích tại sao họ không công khai thông tin vào thời điểm đó. Tổng thống Belarus, ông Alexander Lukashenko, hôm 14 tháng 6 đã nói rằng Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ bấm nút triển khai vũ khí hạt nhân nếu Nga bị dồn vào chân tường. Trước đó vào hôm 13 tháng 6, ông Lukashenko cho biết Belarus đã bắt đầu nhận vũ khí hạt nhân chiến thuật của Nga. Ông tiết lộ có một số vũ khí còn mạnh gấp 3 lần so với bom nguyên tử mà Mỹ thả xuống Hiroshima và Nagasaki năm 1945. Cùng lúc đó, trên kênh truyền hình Russia 1, hôm 14 tháng 6, Tổng thống Lukashenko tuyên bố rằng Belarus sẵn sàng tham gia cuộc xung đột ở Ukraine nếu nước này trở thành mục tiêu bị tấn công từ phương Tây. Ông lưu ý rằng Belarus có đủ sức mạnh để đáp trả bất kỳ sự can thiệp nào. Nhà lãnh đạo Belarus cũng chỉ ra rằng Tổng thống Nga Vladimir Putin chưa bao giờ kêu gọi ông tham gia vào chiến dịch quân sự ở Ukraine. Sputnik ngày 15 tháng 6 dẫn lời Bộ Quốc phòng Nga công bố đoạn video về các đơn vị pháo phản lực phóng loạt Tornado-G chiến đấu ở Ukraine. Theo đó, quân đội Nga đã đè bẹp đối phương trên bộ và trên không khi Kiev tiến hành chiến dịch phản công. Tên lửa phóng loạt Tornado-G là một hệ thống vũ khí quân sự tiên tiến cung cấp hỗ trợ pháo binh tầm xa cho lực lượng mặt đất. Một trong những tính năng chính của Tornado-G MLRS là khả năng bắn trả nhanh chóng. Tornado-G MLRS có tính năng cơ động cao, có thể vận chuyển dễ dàng, triển khai nhanh chóng ở các địa hình khác nhau. Tính cơ động của pháo cho phép các đơn vị quân đội nhanh chóng định vị và thích ứng với các điều kiện chiến trường đang thay đổi, nâng cao tính linh hoạt chiến đấu và khả năng sống sót của khí tài. Cũng nói về chiến trường Ukraine, một quan chức nước này ngày 15 tháng 6 thông báo Nga tiếp tục triển khai tên lửa tấn công Kryvyi Rih, quê nhà của Tổng thống Volodymyr Zelensky. Vụ tập kích diễn ra chỉ 2 ngày sau khi thành phố miền trung Ukraine rung chuyển dưới làn đạn của Moscow. Theo CNN, Nga đã phóng 4 tên lửa hành trình KH-101, KH-555 từ biển Kaspi và Kryvyi Rih. Serhiy Lysak, người đứng đầu chính quyền quân sự khu vực Dnipropetrovsk, cho biết vào hôm thứ Năm rằng một người đàn ông 38 tuổi bị thương sau vụ tập kích mới nhất. Theo thị trưởng Oleksandr Vikun, 3 quả tên lửa đã tấn công 2 cơ sở công nghiệp của thành phố miền trung Ukraine. Theo ông, các doanh nghiệp không liên quan gì đến quân đội. Vụ tập kích đã gây ra sự tàn phá rất lớn, ông Vikun viết trên Telegram. Theo Sky News, các vụ tấn công cho thấy Nga đã nối lại các cuộc tập kích vào những thành phố đông dân sau khi tạm dừng vào đầu tháng giữa lúc Ukraine bắt đầu phản công. Ukraine cho biết là đã đạt được những bước tiến nhỏ trong cuộc phản công mà giới chuyên gia cho rằng vẫn còn quá sớm để đánh giá hiệu quả của chiến dịch này. Trong bối cảnh đó, thì quan chức quốc phòng Ukraine thông báo các binh sĩ của Kiev tiếp tục đẩy mạnh phản công theo ít nhất là 3 hướng. Ukraine thông báo tuần trước đã phát động cuộc phản công ở các hướng Donetsk và Zaporizhia cũng như các khu vực khác.
Thông báo trên Telegram, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Ukraine Hanna Maria cho biết, quân đội nước này đã tiến công từ 198m đến 487m trong các khu vực ở mặt trận Bakhmut thuộc Donetsk, tiến công từ 200m đến 350m ở hướng Zaporizhia. Nhóm lực lượng Taurus của Ukraine thông báo các binh sĩ ở hướng Zaporizhia đang ưu tiên tấn công các hệ thống tác chiến điện tử của Nga. Trong khi đó, Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW lưu ý, Ukraine tiếp tục phản công ở vùng ngoại ô Tây Bắc, Đông Bắc và Tây Nam của Bakhmut. Là một trong nhiều đơn vị bí mật được Tổ chức Tình báo của Ukraine quản lý, Brabus và nhóm của ông hoạt động trong những không gian tối tăm trong cuộc chiến chống lại Nga. Theo CNN, ngày 15 tháng 6, họ táo bạo, nhanh nhẹn và cực kỳ dũng cảm. Đáng chú ý kể từ khi Brabus và nhóm của ông hoạt động ở Bakhmut, dường như tình trạng hỗn loạn giữa các chỉ huy Nga ngày càng gia tăng. Theo CNN, các nhóm quân bí mật khác do tình báo Ukraine điều hành bao gồm lực lượng tình nguyện Nga và quân đoàn tự do Nga được thành lập với các thành viên là công dân Nga. Các nhóm này đang tập kích vào lãnh thổ Nga từ Ukraine. Nhưng Brabus và nhóm của ông thì khác. Đơn vị này là những cựu quân nhân Ukraine với kỹ năng chuyên môn riêng. Khi bắt đầu xung đột, các nhóm nhỏ có vai trò lớn bởi vì những vùng như Kiev, Chernihiv, Sumy có rất nhiều rừng, cây cối rậm rạp. Do đó vai trò của những nhóm nhỏ là rất quan trọng. Ông Brabus chia sẻ với CNN. Trong những ngày đầu tiên đó, các thành viên những nhóm nhỏ này đi xe bán tải, được trang bị tên lửa chống tăng như là Arlov và Javelin do NATO cung cấp, đã phục kích, giăng bẫy và tiêu diệt quân Nga dọc theo các trục đường chính chạy từ phía Bắc. Táo bạo, nhanh nhẹn và cực kỳ dũng cảm, họ săn lùng và ngăn chặn đà tấn công của quân đối phương. Theo CNN, kể từ khi Brabus và nhóm của ông hoạt động ở Bakhmut, dường như tình trạng hỗn loạn giữa các chỉ huy Nga ngày càng gia tăng. Nhóm lính đánh thuê Wagner với thủ lĩnh Prigozhin đã bắt giữ và thẩm vấn chỉ huy của Lữ đoàn 72 Nga. Đây là loại hỗn loạn trong hàng ngũ của kẻ thù mà Ukraine muốn nhất, thực sự cần phải chứng kiến. Brabus nói rất vui khi có phần tạo ra điều đó. Theo CNN, nhiệm vụ của đơn vị này ở Bakhmut không phải là giúp đỡ các binh sĩ cố thủ trong cỗ máy xay thịt Bakhmut, mà mục tiêu của họ là lãnh đạo lực lượng nhảy dù Nga. Chúng tôi là một nhóm trinh sát nghi binh. Chúng tôi đã trinh sát, chúng tôi có thông tin tình báo, chúng tôi đã chuẩn bị cho chiến dịch, ông Brabus nói. Ở diễn biến khác, Bộ Quốc phòng Na Uy thông báo Na Uy và Đan Mạch đã đồng ý tặng thêm 9.000 viên đạn pháo cho Ukraine. Theo Nikkei ngày 15 tháng 6, Na Uy sẽ cung cấp đạn pháo trong khi Đan Mạch sẽ tặng nhiên liệu đẩy và các thiết bị cần thiết khác. Ngoài ra, Na Uy còn ủng hộ 7.000 viên đạn từ kho dự trữ và đã gửi cho Ukraine. Bộ Ngoại giao Na Uy thông báo các loại đạn pháo có thể được sử dụng trong một số loại pháo bao gồm M109 mà quốc gia Bắc Âu đã tặng trước đây. Trong khi đó, tờ Wall Street Journal ngày 15 tháng 6 đưa tin Nhật Bản đang đàm phán cung cấp đạn pháo cho Mỹ nhằm gia tăng kho dự trữ cho Ukraine. Cụ thể, quốc gia châu Á đang cân nhắc cung cấp đạn pháo loại 155 ly theo hiệp ước chia sẻ đạn dược năm 2016 giữa hai liên minh. Tờ Wall Street Journal trích lời các nguồn thạo tin cho hay. Ukrainska Pravda ngày 15 tháng 6 đưa tin các máy bay chiến đấu của Anh đã bay trên bầu trời Estonia để đánh chặn máy bay Il-20 và 2 tiêm kích Su-27 gần không phận NATO. Vụ việc diễn ra vào ngày 14 tháng 6. Pravda dẫn nguồn dịch vụ báo chí của lực lượng không quân Hoàng gia Anh trên Twitter cho biết các máy bay chiến đấu Typhoon ở Estonia đã được triển khai nhằm đánh chặn một chiếc Il-20 và 2 chiếc Su-27 của không quân Nga đang bay gần không phận NATO. Đáng chú ý, theo lực lượng không quân Anh, máy bay Nga đã không tuân thủ các quy định quốc tế, không liên lạc với vùng thông tin chuyến bay liên quan. Trước đó xuất hiện thông tin vào ngày 13 tháng 6 rằng các chiến đấu cơ của NATO ở Estonia đã xuất kích 3 lần vào cuối tuần qua nhằm đánh chặn các máy bay Nga tiếp cận gần không phận các nước liên minh. Hiện phía Nga chưa bình luận về thông tin trên. Guardian ngày 15 tháng 6 dẫn lời Tổng thư ký NATO ông Jens Stoltenberg khẳng định các tuyên bố về hạt nhân của Nga là liều lĩnh và nguy hiểm. Ngoài ra, ông nhấn mạnh sự hỗ trợ mà các đồng minh NATO đã dành cho Ukraine trong nhiều tháng thực sự tạo ra sự khác biệt trên chiến trường Đông Âu. Ông Stoltenberg phát biểu tại Bruxelles trong cuộc họp của các bộ trưởng quốc phòng NATO. Nếu chúng ta muốn một nền hòa bình lâu dài và công bằng, NATO phải tiếp tục hỗ trợ quân sự cho Ukraine. Ông hy vọng các nhà lãnh đạo NATO sẽ gia hạn các cam kết chi tiêu quốc phòng. Bên cạnh đó, người đứng đầu NATO tuyên bố các bộ trưởng quốc phòng gặp nhau tại Bruxelles vào thời điểm quan trọng trong một thế giới nguy hiểm.
Ukraine đã phát động chiến dịch phản công. Những gì chúng ta thấy là các cuộc giao tranh ác liệt. Vẫn còn quá sớm để kết luận, nhưng chúng ta thấy rằng Ukraine đang đạt được nhiều thành tựu và Ukraine có thể giải phóng các vùng đất bị Nga kiểm soát. Ông Stoltenberg phát biểu thêm. Ông nhấn mạnh sự hỗ trợ mà các đồng minh NATO dành cho Ukraine trong nhiều tháng thực sự tạo ra sự khác biệt trên chiến trường Đông Âu. Cuộc chiến ở Ukraine chỉ cho thấy sự cần thiết phải đứng về phía nước này và tiếp tục các gói hỗ trợ. Ông nói thêm. Chuyển sang tình hình ở các khu vực khác, quân đội Mỹ vừa thông báo là sẽ điều thêm chiến đấu cơ đến Trung Đông sau cáo buộc Nga đang gia tăng những hành động gây bất ổn trên không phận khu vực này, đài RT ngày 15 tháng 6 đưa tin. Theo Bộ Tư lệnh Trung ương Mỹ, CENTCOM, các chiến đấu cơ F-22 Raptor cùng với phi đội 94 đã được triển khai từ căn cứ không quân Langley đến Trung Đông. Quyết định này có mục đích hỗ trợ không quân Hoa Kỳ trước những hành vi không an toàn và thiếu chuyên nghiệp của Nga. Giám đốc CENTCOM tướng Eric Kurilla cho biết từ tháng 3, Nga đã gia tăng đáng kể các hành vi khiêu khích. Các quan chức Lầu Năm Góc cũng cho biết trong những tuần gần đây, Moscow thường xuyên thực hiện các chuyến bay liều lĩnh qua các căn cứ của Mỹ ở Syria. Trong một cuộc phỏng vấn với Wall Street Journal vào tháng 4, Trung tướng không quân Alexis Grinkiewicz cảnh báo rằng căng thẳng gia tăng có thể dẫn đến tính toán sai lầm giữa các phi công Nga và Mỹ khi hoạt động ở Syria. Chỉ tính riêng từ tháng 3 đến tháng 4 đã có 60 sự cố riêng biệt xảy ra. Về phía Moscow, Nga cũng cáo buộc Mỹ có hành vi thiếu chuyên nghiệp ở Syria. Vào tháng trước, chuẩn đô đốc Oleg Kurinov, phó giám đốc trung tâm hòa giải các bên tham chiến của Nga ở Syria cho biết, các máy bay chiến đấu của Mỹ tiếp tục vi phạm nghiêm trọng các giao thức giảm xung đột. Các phi công của không quân Hoa Kỳ tiếp tục kích hoạt các hệ thống vũ khí khi tiếp cận trên không với máy bay của không quân Nga, khi những phương tiện của Moscow đang thực hiện các chuyến bay theo kế hoạch ở miền đông Syria. Ông Oleg Kurinov cho biết thêm, đài RT cho hay Mỹ hiện duy trì khoảng 900 binh sĩ tại căn cứ không quân ở Syria. Việc triển khai máy bay mới diễn ra sau khi CENTCOM cho biết sẽ tăng cường thế trận phòng thủ của Mỹ ở Trung Đông với các khí tài hải quân bổ sung. Bên cạnh đó, Mỹ cũng cam kết sẽ thực hiện các cuộc tuần tra tăng cường ở Vịnh Ba Tư để đáp trả những hành động gây bất ổn của Iran. Trong khi đó, xung quanh câu chuyện Ukraine gia nhập NATO vào năm 2008, Ukraine từng bị từ chối tư cách thành viên tổ chức này. Với những người phản đối tư cách thành viên của Ukraine trong lần bỏ phiếu năm 2008, phản ứng tiềm ẩn từ Nga chính là trở ngại chủ yếu. Hãng tin Sputnik ngày 15 tháng 6 cho biết chính quyền Biden được cho là đang xem xét đề xuất một mô hình Israel cho Ukraine trong NATO. Theo đó, Ukraine sẽ nhận được một cam kết bảo đảm an ninh hạn chế và không bao gồm cam kết phòng thủ tập thể. Các phương tiện truyền thông Mỹ chỉ ra rằng chính quyền Tổng thống Biden có thể sẽ cam kết tiếp tục cung cấp thêm viện trợ quân sự cho Ukraine, bất kể kết quả của phản công của Kiev như thế nào. Thỏa thuận này có thể sẽ theo thời hạn ngắn hơn so với cam kết của Israel, vốn thường kéo dài khoảng 10 năm. Vào lúc này, cũng có một số quốc gia châu Âu ủng hộ Ukraine trở thành thành viên đầy đủ của NATO để nhận được một cam kết phòng thủ tập thể. Tuy nhiên, những người phản đối sáng kiến này cho rằng nếu kết nạp Ukraine, xung đột ở Đông Âu sẽ có thể leo thang hơn nữa, khi hành động này sẽ xác nhận lời biện minh của Nga đối với chiến dịch quân sự đặc biệt. Từ trước đến nay, Nga vẫn tuyên bố một trong số những lý do để Nga tấn công là sự bành trướng của NATO trên khắp châu Âu kể từ đầu thế kỷ. Về phía Kiev, Tổng thống Ukraine được cho là đã đe dọa tẩy chay hội nghị thượng đỉnh NATO ở Vilnius, Litva vào tháng tới, nếu ông không nhận được một lộ trình để Ukraine gia nhập liên minh quân sự với tư cách là thành viên đầy đủ. Vào tuần trước, Tổng thư ký NATO sắp mãn nhiệm Jens Stoltenberg được cho là đã đề xuất một thỏa hiệp khi nói chuyện với Tổng thống Mỹ Joe Biden. Một phần của thỏa hiệp này là cam kết tiếp tục cung cấp vũ khí cho chế độ Kiev, bất kể kết quả cuộc phản công. Thỏa thuận này cũng sẽ được nâng Ukraine lên cấp hội đồng trong NATO. Đây là vị thế mà Nga duy trì cho đến năm 2014, trước khi mối quan hệ giữa Nga và phương Tây sụp đổ. Truyền thông Hoa Kỳ đưa tin cho đến nay chỉ có Đức đứng về phía Tổng thống Biden trong kế hoạch của ông đối với Ukraine. Các thành viên khác vẫn tỏ ra nghi ngờ về việc Ukraine sẵn sàng gia nhập khối quân sự. Đối với chính quyền Tổng thống Biden, một phần trong kế hoạch là phải nêu ra cam kết Hoa Kỳ sẽ hỗ trợ Ukraine trong thời gian dài hơn nhằm dập tắt những tranh cãi xung quanh vấn đề viện trợ cho Kiev. Được biết, khi Mỹ đang phải giải quyết những vấn đề liên quan đến trần nợ công, một số chính trị gia Hoa Kỳ đặt ra câu hỏi liệu quốc gia này còn phải viện trợ cho Ukraine bao lâu, 6 tháng hay 1 năm nữa. Theo hãng tin Sputnik, dù muốn trở thành thành viên chính thức thì quá trình gia nhập của Ukraine chỉ có thể bắt đầu sau khi kết thúc xung đột. Bên cạnh đó, nếu muốn gia nhập NATO, Ukraine còn có nhiều vấn đề cần giải quyết, chẳng hạn như những tranh chấp quốc tế hay tranh chấp về sắc tộc và lãnh thổ. Thưa quý vị, trong phát biểu nhân ngày đánh dấu cuộc đụng độ hải quân liên Triều năm 1999, Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk Yeol tuyên bố sẽ đáp trả mạnh mẽ các hành động khiêu khích của Triều Tiên trong thời gian tới.
Hãng tin Korea Herald ngày 15 tháng 6 trích thông tin đăng tải của Tổng thống Yoon suk yeol trên mạng xã hội cho biết, cuộc đụng độ năm 1999, các thủy thủ của Hải quân Hàn Quốc đã ra trận mà không chút do dự và trấn áp được Triều Tiên. Tinh thần yêu nước cháy bỏng này giờ đây đang được kế thừa bởi những thế hệ tiếp theo. Đối với những hành động khiêu khích liều lĩnh hiện tại của Triều Tiên, Hàn Quốc sẽ đáp trả một cách kiên quyết, không do dự. Chỉ có sức mạnh vượt trội mới có thể mang lại hòa bình cho Hàn Quốc. Chúng ta không thể hy vọng đối phương ban cho một nền hòa bình giả tạo, Tổng thống Yoon khẳng định. Theo trang tin Korea Herald, từ trước đến nay, Tổng thống Yoon vẫn xem việc thúc đẩy hòa giải với Triều Tiên dưới thời cựu Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in là một hành động cầu xin hòa bình. Vào năm 1999, một cuộc giao tranh đã nổ ra giữa hai quốc gia gần ranh giới phía Bắc ở trên biển Hoàng Hải, khiến cho một tàu của Triều Tiên bị chìm và làm hư hại 9 tàu khác. Trong cuộc đụng độ này, Hải quân Hàn Quốc không có thương vong, khi các quan chức Hàn Quốc ước tính có hàng chục binh sĩ Triều Tiên thiệt mạng. Thông tin khác liên quan đến khu vực biên giới liên Triều, Bộ Thống nhất Hàn Quốc cho biết là dường như Triều Tiên vẫn đang vận hành các cơ sở tại một khu công nghiệp chung đã bị đóng cửa ở thành phố biên giới Kaesong, bất chấp những cảnh báo từ chính quyền Seoul. Hãng thông tấn Yonhap ngày 15 tháng 6 trích lời một quan chức của Bộ Thống nhất Hàn Quốc cho biết chính quyền Seoul đã phát hiện hoạt động bất hợp pháp kéo dài của Triều Tiên ở khu công nghiệp Kaesong. Theo lời vị quan chức, có nhiều xe buýt đi vào khu vực của nhà máy và đèn ở khu công nghiệp này vẫn được bật sáng vào ban đêm. Về các thủ tục pháp lý đối với hành động này, vị quan chức cho biết Bộ Thống nhất Hàn Quốc đang cân nhắc các hướng giải quyết nhưng từ chối nêu chi tiết. Được biết, thông tin về hoạt động của Triều Tiên được đưa ra một ngày sau khi Bộ Thống nhất Hàn Quốc vừa đệ đơn kiện Bình Nhưỡng vì vụ phá hủy văn phòng liên triều ở thành phố Kaesong. Hàn Quốc đòi phía Triều Tiên phải bồi thường 35 triệu đô la vì những tổn thất của nhà nước miền Nam. Đồng thời, chính quyền Seoul cũng nhấn mạnh sẽ tiếp tục buộc Bình Nhưỡng phải chịu trách nhiệm cho đến khi bất kỳ có hành vi xâm phạm quyền sở hữu nào khác. Mặc dù vậy, quan chức của Bộ Thống nhất Hàn Quốc cho biết Seoul vẫn tôn trọng những cam kết trước đây nhằm hòa giải quan hệ liên triều khi ông đề cập đến một tuyên bố được thông qua tại hội nghị thượng đỉnh năm 2000 dưới thời Tổng thống Kim Dae-jung. Thưa quý vị, khi cuộc bầu cử chọn Tổng thống và Hội đồng lập pháp sẽ được tổ chức vào năm sau, Tòa án Indonesia vừa bác bỏ kiến nghị thay đổi hệ thống bỏ phiếu, một đề xuất có thể khiến cho công tác bầu cử phức tạp hơn. Reuters ngày 15 tháng 6 cho hay, kiến nghị do một số chính trị gia của Đảng Đấu tranh Dân chủ PDIP cầm quyền nêu ra. Theo đó, hệ thống bầu cử của Indonesia nên quay lại hệ thống bỏ phiếu kín. Một đề xuất làm dấy lên lo ngại cuộc bầu cử được tổ chức vào năm sau có thể sẽ bị can thiệp bởi động cơ chính trị. Theo một hội đồng gồm 8 thẩm phán, đề xuất này đã bị bác bỏ với tỷ lệ 7 phiếu thuận và 1 phiếu chống. Với quyết định này, người dân Indonesia vẫn bỏ phiếu trực tiếp cho từng nhà lập pháp trong cuộc bầu cử năm sau. Chi tiết hơn về quyết định của Hội đồng thẩm phán Suhartoyo cho biết là hệ thống mở không phải không có sai sót nhưng mang tính toàn diện và dân chủ hơn. Trong khi đó, hệ thống bỏ phiếu kín thiếu minh bạch, hạn chế sự tham gia của công chúng và có xu hướng chuyên quyền. Đáp lại quyết định này, nhà lập pháp Arteria Dalan của đảng PDIP cho biết tổ chức này sẽ tuân thủ phán quyết. Chúng tôi phải thừa nhận việc xem xét của tòa án là một cách rất toàn diện. Chúng tôi tôn trọng quyết định của tòa án, ông nói. Được biết, cuộc bầu cử tại Indonesia sẽ diễn ra vào tháng 2 năm 2024. Do đó, việc PDIP nêu đề xuất làm xuất hiện những suy đoán cho rằng vụ việc này là một cách dàn dựng để trì hoãn bầu cử. Vào lúc này, Tổng thống Indonesia Joko Widodo, người được bầu lần đầu tiên vào năm 2014, đang chuẩn bị kết thúc nhiệm kỳ thứ 2 và cũng là nhiệm kỳ cuối cùng vào năm 2024. Tổng thống Indonesia đã phủ nhận việc tìm cách kéo dài thời gian nắm quyền để vượt quá giới hạn 2 nhiệm kỳ. Trong tuyên bố gần đây, ông Widodo khẳng định ông sẽ không làm bất cứ điều gì có thể làm hoen ố hình ảnh của một quốc gia dân chủ. Theo Reuters, Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas đang có chuyến thăm 3 ngày tới Trung Quốc, hy vọng chứng minh rằng Trung Quốc ủng hộ nhà nước Palestine. Ngày 15 tháng 6, ông Abbas đã gặp Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường ở Bắc Kinh. Reuters cho biết trong cuộc gặp trên, Tổng thống Palestine và Thủ tướng Trung Quốc đã cam kết thúc đẩy hơn nữa quan hệ song phương. Trước đó vào ngày 14 tháng 6, Tổng thống đã có cuộc gặp với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Nhà lãnh đạo Trung Quốc khẳng định nước này sẵn sàng đóng vai trò tích cực để giúp Palestine hòa giải và thúc đẩy các cuộc đàm phán hòa bình với Israel. Theo Chủ tịch Trung Quốc, giải pháp cơ bản cho vấn đề Palestine nằm ở việc thành lập một nhà nước Palestine độc lập, dựa trên đường biên giới năm 1967 và Đông Jerusalem là thủ đô. Palestine muốn làm chủ khu vực bờ Tây, Gaza và Đông Jerusalem. Đây là những vùng lãnh thổ mà Israel đã chiếm đóng trong cuộc chiến tranh Trung Đông năm 1967. Israel đã rút binh lính và người định cư khỏi Gaza vào năm 2005, nhưng vẫn tiếp tục mở rộng các khu định cư ở bờ Tây và gọi Jerusalem là thủ đô vĩnh cửu, không thể chia cắt của mình.
Các cuộc đàm phán hòa bình do Mỹ làm trung gian đã sụp đổ vào năm 2014. Trung Quốc có mối quan hệ tốt đẹp với Palestine kể từ chuyến thăm lần trước của ông Abbas vào năm 2017. Trung Quốc đã nhấn mạnh vai trò hòa giải trung gian của mình, gần đây nhất là thỏa thuận khôi phục quan hệ ngoại giao giữa Iran và Ả Rập Xê Út. Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov ngày 15 tháng 6 nói với TASS rằng có gần 20 quốc gia muốn bước vào tổ chức BRICS, nhóm 5 nền kinh tế mới nổi hàng đầu thế giới. Theo vị quan chức, số lượng các nước tham gia tiếp tục tăng lên. Danh sách các ứng cử viên gia nhập hiệp hội tiếp tục tăng lên, số lượng các nước quan tâm đến việc gia nhập tổ chức là gần 20. Điều này phản ánh vai trò ngày càng tăng của BRICS trên trường quốc tế với tư cách là một hiệp hội các quốc gia có cùng quan điểm. Được biết, nhóm 5 nền kinh tế mới nổi hàng đầu thế giới bao gồm Brazil, Nga, Ấn Độ, Trung Quốc và Nam Phi. Tiếp tục chương trình là các tin tức xã hội đáng quan tâm. Reuters đưa tin các cuộc biểu tình tiếp tục diễn ra ở miền Bắc Kosovo vào ngày 14 tháng 6, một ngày sau vụ bắt giữ huấn luyện viên kickboxing Milutin Milenkovic và một người dân Serbia. Vào ngày 14 tháng 6, Bộ trưởng Nội vụ Kosovo đã xác định Milenkovic là người tổ chức các cuộc tấn công vào lực lượng gìn giữ hòa bình NATO. Động thái đã khiến khoảng 2.000 người Serbia, nhiều người trong số đó từ cộng đồng kickboxing địa phương tụ tập ở Bắc Mitrovica để phản đối vụ bắt giữ. Các cảnh sát chống bạo động cũng có mặt cách đó không xa. Ngoài ra, lính Mỹ thuộc lực lượng gìn giữ hòa bình KFOR đã được triển khai ở khu vực lân cận. Bộ trưởng Nội vụ Serhan Svrikla cho biết trong chiến dịch truy bắt Milutin Milenkovic, 3 cảnh sát của Kosovo đã bị thương nhẹ. Khoảng 30 nhân viên gìn giữ hòa bình và 52 người biểu tình gốc Serbia đã bị thương trong các cuộc đụng độ nổ ra vào tháng trước. Người gốc Serbia tại Kosovo tẩy chay cuộc bầu cử địa phương hồi tháng 4 tại miền Bắc vùng ly khai, vốn cho phép quan chức gốc Albania kiểm soát hội đồng địa phương dù tỷ lệ cử tri đi bầu chưa đến 3,5%. Reuters và NHK đưa tin ít nhất là 79 người di cư có thể đã thiệt mạng khi thuyền chở họ bị lật úp ngoài khơi Hy Lạp. Chiếc thuyền đánh cá từ Libya gặp nạn vào hôm 14 tháng 6. Đây được coi là một trong những thảm họa hàng hải chết nhiều người nhất ở châu Âu. Người đứng đầu Liên Hợp Quốc đã đưa ra tuyên bố về vụ việc. Khoảng 100 người đã được giải cứu và đưa tới các bệnh viện ở Hy Lạp. Truyền thông địa phương dẫn lời một số người sống sót cho biết có khoảng 500 đến 700 người đã có mặt trên thuyền. Lực lượng bảo vệ bờ biển Hy Lạp tuyên bố họ đã phát hiện chiếc thuyền đánh cá hôm 13 tháng 6 và đề nghị giúp đỡ, nhưng những người trên thuyền từ chối và nói rằng họ muốn tiếp tục đến Ý. Theo lực lượng bảo vệ bờ biển, chiếc thuyền bị lật và chìm trước bình minh hôm 14 tháng 6 sau khi báo cáo sự cố động cơ. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cho biết ông thấy kinh hoàng về vụ tai nạn. Khi đọc tuyên bố của ông Guterres trước báo giới, người phát ngôn Liên Hợp Quốc Stefan Dujarric nói thêm, mọi người đang tìm kiếm cuộc sống tốt đẹp hơn, đều cần sự an toàn. Đây là một ví dụ khác cho thấy các quốc gia thành viên cần tạo ra con đường an toàn cho những người dân buộc phải chạy trốn và thực hiện các hành động để cứu người, cũng như giảm bớt những chuyến đi đầy rủi ro như thế này. Hy Lạp là một trong những tuyến đường chính vào Liên minh châu Âu cho người tị nạn và người di cư từ Trung Đông, châu Á, châu Phi, hầu hết băng qua các đảo Hy Lạp từ Thổ Nhĩ Kỳ. Theo dữ liệu của Liên Hợp Quốc, khoảng 72.000 người tị nạn và người di cư đã đến các quốc gia địa Trung Hải của châu Âu trong năm nay, với phần lớn đổ bộ vào Ý và khoảng 6.500 người Hy Lạp. Cũng theo ước tính của Liên Hợp Quốc, gần 1.000 người đã thiệt mạng hoặc mất tích ở địa Trung Hải trong năm nay. Hơn 60.000 người đã được sơ tán khỏi khu vực ven biển Pakistan vào ngày 14 tháng 6 khi nước này chuẩn bị đối phó với cơn bão nghiêm trọng dự kiến đổ bộ vào cuối ngày 15 tháng 6. Reuters dẫn thông báo của Cục Khí tượng Ấn Độ cho hay cơn bão Biparjoy nằm cách Jharkhand thuộc bang Gujarat của Ấn Độ khoảng 280 km và cách thành phố lớn nhất Pakistan Karachi 340 km. Theo Reuters, Cục Khí tượng Ấn Độ xếp Biparjoy vào một loại bão cấp 1. Người dân phía Tây nước này cũng đã được sơ tán nhanh chóng khi cơn bão chuẩn bị ập tới. Tại Pakistan, 62.000 người từ các vùng có nguy cơ cao đã rời khỏi nhà cửa đến nơi trú ẩn. Theo cơ quan quản lý thiên tai quốc gia này, các nhà khí tượng thông báo cơn bão di chuyển với tốc độ tối đa 125 đến 135 km/h, gió giật lên đến 150 km/h, đồng thời cảnh báo thủy triều cao ở biển Ả Rập có thể nhấn chìm các vùng trũng thấp dọc theo các bờ biển. Trong một thông cáo báo chí, Cơ quan An ninh Hàng hải Pakistan tuyên bố đã triển khai lực lượng dọc theo bờ biển để sơ tán người dân khu vực Khetibanda, Badin và các ngôi làng nhỏ khác ở vùng lân cận. Còn tại Thụy Sĩ vào ngày 14 tháng 6, nhiều phụ nữ trên khắp nước này đã dành 1 phút la hét liên tục để thu hút sự chú ý về tình trạng bất bình đẳng giới tại một trong những quốc gia giàu có nhất hành tinh. Nhà hoạt động vì quyền phụ nữ François Nifeler cũng tham gia sự kiện này
Chúng tôi tổ chức hoạt động này nhằm nói lên sự giận dữ của chúng tôi khi phải chờ đợi và chờ đợi. Neil Ferrer nói tại một trong các cuộc biểu tình ở trung tâm Geneva. Theo Reuters, dù có chất lượng cuộc sống cao, Thụy Sĩ vẫn tụt hậu so với các nền kinh tế phát triển khác về mức lương trả cho phụ nữ và bình đẳng giới tại nơi làm việc. Dữ liệu chính phủ cho hay phụ nữ Thụy Sĩ kiếm được ít hơn nam giới khoảng 20%. Con số này tốt hơn so với 30 năm trước, nhưng tệ hơn so với năm 2000. Ngày 14 tháng 6, nhiều người biểu tình đã tổ chức các cuộc đình công và xuống đường trên khắp cả nước kêu gọi mức lương bình đẳng và chấm dứt bạo lực đối với phụ nữ và cộng đồng LGBT, đồng thời công nhận những việc làm không tên không lương để chăm sóc gia đình của phụ nữ. Ngày 14 tháng 6 hàng năm đã chứng kiến các cuộc tuần hành, biểu tình, đình công của nhiều phụ nữ Thụy Sĩ. Đây là ngày đánh dấu cuộc bỏ phiếu năm 1981, ghi nhận nguyên tắc bình đẳng trong hiến pháp nước này. Cũng trong ngày 14 tháng 6, các giáo viên Chile đã tuần hành ở đường phố Santiago trong cuộc đình công yêu cầu điều kiện làm việc tốt hơn. Một phần của Hiệp hội Giáo viên đã tổ chức cuộc đình công kéo dài 24 tiếng với một danh sách các yêu cầu bao gồm chính phủ thanh toán các khoản đóng góp lương hưu quá hạn, tiến hành các chính sách chống bạo lực trong lớp học, cũng như cải thiện sức khỏe tinh thần. Đơn vị tổ chức cuộc biểu tình, Chủ tịch của Hiệp hội Giáo viên Đô thị cho biết, chúng tôi đang quá tải, các đồng nghiệp không theo kịp để hỗ trợ chúng tôi, đó là điều quan trọng nhất. Theo Reuters, tùy thuộc vào phản ứng của chính phủ, các giáo viên ngày 16 tháng 6 sẽ quyết định có mở rộng biểu tình lên cấp quốc gia hay không. Anay Robledo cung cấp bữa ăn cho 50 gia đình hàng ngày tại bếp ăn cộng đồng do cô điều hành tại một khu phố nghèo ngoại ô Buenos Aires, nơi lạm phát đang đẩy ngày càng nhiều người vào cảnh nghèo đói. Robledo, một người giúp việc gia đình 47 tuổi cho biết số gia đình cần sự giúp đỡ từ bếp của cô cứ tăng dần mà không suy giảm, từ 10 cho đến 15 và bây giờ là 50 gia đình. Để có được số lượng thực phẩm cung cấp cho người dân, Robledo cần đến một khu chợ lớn ở ngoại ô Buenos Aires, tìm kiếm bất cứ loại rau củ nào còn dùng được. Được biết, Argentina đang phải vật lộn với cuộc khủng hoảng kinh tế với lạm phát ước tính lên tới khoảng 150% vào cuối năm nay. Đây là một trong những tỷ lệ cao nhất trên thế giới, khiến cứ 10 người thì có đến 4 người rơi vào cảnh nghèo đói. Ngày 14 tháng 6, cơ quan thống kê Index của nước này cho biết tỷ lệ lạm phát hàng hóa của Argentina ở mức 7,8% trong tháng 5, thấp hơn nhiều so với ước tính của các nhà phân tích là 8,9% và giảm bất ngờ so với một tháng trước đó. Đài CCTV đưa tin, Diễn đàn Kinh tế Quốc tế Saint Petersburg lần thứ 26 đã khai mạc vào ngày 14 tháng 6 tại trung tâm triển lãm Expo Forum ở thành phố lớn thứ hai của Nga. Theo dịch vụ báo chí của diễn đàn, hơn 17.000 người từ khoảng 130 quốc gia và khu vực đã xác nhận tham gia sự kiện, dự kiến kết thúc vào ngày 17 tháng 6. Hơn 140 sự kiện nhỏ hơn sẽ được tổ chức trong diễn đàn này. Chủ đề của diễn đàn có tên Phát triển có chủ quyền là nền tảng của một thế giới công bằng, hợp lực vì các thế hệ tương lai. Các thành viên tham gia sẽ thảo luận về sự phát triển của nền kinh tế Nga dưới các lệnh trừng phạt, chủ quyền công nghệ của đất nước, các ưu tiên chính sách xã hội, các vấn đề kinh tế thế giới. Ngoài ra, Nga sẽ tổ chức một số cuộc đối thoại kinh doanh song phương liên quan đến quan hệ với Trung Quốc, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Ấn Độ và Brazil. Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ phát biểu tại phiên họp toàn thể của diễn đàn vào thứ Sáu ngày 16 tháng 6. Diễn đàn đã tổ chức từ năm 1997 và trở thành một nền tảng toàn cầu mạnh mẽ để cộng đồng doanh nghiệp thảo luận về các vấn đề kinh tế quan trọng mà Nga và thế giới phải đối mặt. Theo NHK đưa tin, các quan chức tài chính Nhật Bản và Hàn Quốc dự kiến sẽ có buổi đối thoại vào cuối tháng này để thảo luận về việc nối lại một thỏa thuận hoán đổi tiền tệ. Cụ thể, hai nước dự kiến sẽ nối lại các cuộc đàm phán vào ngày 29 tháng 6 tới sau 7 năm gián đoạn. Trong đó, sự kiện sẽ tập trung vào các vấn đề ảnh hưởng đến nền kinh tế khu vực và toàn cầu. Bên cạnh đó, hai bên còn dự kiến sẽ thảo luận về cách thức định hình hợp tác tài chính song phương, bao gồm cả việc tái ký kết thỏa thuận hoán đổi tiền tệ giữa hai nước. Được biết, thỏa thuận hoán đổi tiền tệ cho phép các quốc gia trao đổi ngoại tệ nhằm đối phó với các trường hợp khẩn cấp do sự nhầm lẫn trên thị trường tài chính hoặc các nguyên nhân khác. Thỏa thuận hoán đổi tiền tệ Nhật Bản-Hàn Quốc được ký kết năm 2001 sau cuộc khủng hoảng tiền tệ châu Á, nhưng do quan hệ song phương đang xấu đi, thỏa thuận này đã chấm dứt vào năm 2015. Hàn Quốc đã đề xuất khôi phục lại thỏa thuận này trong cuộc đối thoại tương tự được tổ chức lần cuối cùng vào hồi tháng 8 năm 2016. Tuy nhiên, hai bên đã không đạt được tiến triển nào khi cả Tokyo và Seoul đều đình chỉ đối thoại. Việc tái ký kết thỏa thuận cho thấy sự cải thiện quan hệ song phương trong lĩnh vực tài chính giữa hai quốc gia. Các thị trường chứng khoán trên khắp châu Á đã có dấu hiệu tăng nhẹ vào sáng 15 tháng 6.
Trong khi đó, thì Cục Dự trữ Liên bang Hoa Kỳ Fed tiếp tục giữ lãi suất ở mức ổn định đúng như dự kiến, nhưng báo hiệu tăng lãi suất vào cuối năm. Theo Reuters, trong phiên ngày 15 tháng 6, chỉ số Nikkei tại thị trường Nhật Bản giảm 8,73 điểm, nhưng sau đó tăng 0,12% vào đầu phiên giao dịch. Tại Hồng Kông, chỉ số Hang Seng tăng 1,13%, tương đương 218,38 điểm, lên 19.626,80 điểm khi mở cửa. Chỉ số S&P ASX 200 của Úc, hay còn gọi là ASYO, đã tăng 0,3% lên 7.182,8 điểm vào lúc 0 giờ 30 theo giờ địa phương. Thị trường chứng khoán nước này được hỗ trợ bởi cổ phiếu khai thác mỏ và công nghệ. Còn chỉ số Shanghai Composite của Thượng Hải đã tăng 5,03 điểm, tương đương 0,016% lên 3.234,02 điểm. Trong khi đó, phát biểu diều hâu của Cục Dự trữ Liên bang Hoa Kỳ đã khiến cổ phiếu của Hàn Quốc giảm ở đầu phiên giao dịch. Reuters đưa tin NASA vừa công bố một bức ảnh toàn cảnh sao Hỏa một cách nghệ thuật khi họ điểm thêm nhiều màu sắc vào một bức ảnh tổng hợp với chỉ 2 màu đen trắng được chụp và gửi về từ tàu tự hành thám hiểm sao Hỏa Curiosity. Theo NASA, những hình ảnh này được chụp lại khi xe thám hiểm đi đến chân ngọn núi cao 5 km tại khu vực gọi là Gale Crater. NASA giải thích rằng tàu thám hiểm đã sử dụng các camera điều hướng đen trắng để chụp lại 2 đợt ảnh khác nhau, mỗi lần với 5 hình ảnh riêng lẻ, được chụp trong hơn 7 phút rưỡi. Lần đầu là loạt ảnh được chụp vào buổi sáng và một loạt 5 ảnh khác ghi lại cảnh sao Hỏa vào buổi chiều ngày 8 tháng 4 vừa qua. Các hình ảnh này sau đó được gửi về trái đất và được tổng hợp để tạo nên 2 bức ảnh toàn cảnh chỉ với 2 màu đen trắng. Cơ quan Hàng không Vũ trụ Hoa Kỳ đã thêm nhiều màu sắc và chú thích để có được tác phẩm sau cùng. Curiosity là xe thăm dò lớn và hiện đại nhất trong sứ mệnh nghiên cứu sao Hỏa của NASA, đáp xuống hành tinh đỏ ngày 6 tháng 8 năm 2012 và hiện vẫn đang thực hiện sứ mệnh nghiên cứu hành tinh này. Việc trò chuyện với danh họa Van Gogh được tạo nên từ trí tuệ nhân tạo hay robot y tá là một trong số các điểm nhấn nổi bật tại triển lãm công nghệ Paris Vivatech tại Pháp năm nay, khai mạc vào ngày 14 tháng 6 vừa qua. Theo Reuters, khoảng 2.500 nhà triển lãm và hơn 7.000 doanh nghiệp từ khắp nơi trên thế giới do hàng trăm công ty đại diện tại thủ đô nước Pháp đã có mặt tại sự kiện triển lãm Vivatech diễn ra thường niên, dự kiến sẽ kéo dài trong vòng 4 ngày. Jumbo Mana, công ty đứng sau sản phẩm trí tuệ nhân tạo của nghệ sĩ Vincent Van Gogh, cho biết khách hàng mục tiêu hiện tại của họ là các viện bảo tàng và công viên chủ đề. Họ cũng có kế hoạch mở rộng đối tượng nhân vật được tái hiện thông qua AI trong tương lai. So với New York, California và cả London ở châu Âu, Paris được cho là có phần tụt hậu hơn trong tư cách là một trung tâm tài chính và công nghệ. Tuy nhiên, lĩnh vực công nghệ của Pháp gần đây đã được chú ý hơn và một số công ty trong lĩnh vực này đã bắt đầu nhận được các nguồn tài trợ. Năm nay, khách mời mà mọi người trông đợi nhất tại Vivatech chính là Elon Musk, chủ nhân của Tesla. Vị tỷ phú người Mỹ dự kiến sẽ có bài phát biểu tại sự kiện công nghệ đáng chú ý này vào thứ Sáu, ngày 16 tháng 6. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật các diễn biến về chính trường thế giới ở những bản tin tiếp theo. Xin kính chào và hẹn gặp lại.